Chị Jin và chị Rose đang ở sân bay, chuẩn bị lên chuyến bay gấp đến Surat Thani. Phai không cần làm mọi chuyện trở nên nghiêm trọng thế. Chị đã bảo là chị không sao mà. Nhưng Lom và Phai liều lĩnh quá mức, lại còn giấu chị và chị Jin. Phai không muốn giấu đâu, nhưng tình huống lúc đó rất khẩn cấp. Hơn nữa, chị Lom đã nhờ giữ kín mà. Wei-o nhìn em gái mình, người đã nhanh chóng chỉ tay về phía cô. Bệnh nhân đang phải nằm trong bệnh viện theo yêu cầu của bác sĩ để chắc chắn rằng không có biến chứng nào sau vụ suýt chết đuối. Mặc dù đã được sơ cứu và tỉnh lại, nhưng những người suýt chết đuối vẫn cần đến bệnh viện để kiểm tra. Nếu có viêm phổi hoặc các vấn đề bất thường khác liên quan đến đường hô hấp, tính mạng sẽ bị đe dọa. Chúng tôi xin lỗi cô Nam, vì Wei-o và Phai đã gặp nguy hiểm. Tất cả là lỗi của chúng tôi. Không phải đâu chị Nam. Chị Blue không biết gì về kế hoạch cả. Là Lom tự nghĩ ra và bảo Phai giữ bí mật. Nếu có trách, thì trách Lom thôi. Thôi mà chị Nam, Lada nghĩ tìm ra ai sai vào lúc này cũng chẳng có ích gì. Chúng ta phải nói rằng thật may mắn khi cô Blue, chị Lom và cả Phai đều an toàn sau sự việc lần này. Cảm ơn chị dâu thứ hai, chị Cholada, người hùng đã đến kịp thời để giải quyết mọi chuyện. Nếu không, Wei-o nghĩ rằng cô sẽ bị chị Nam trách mắng thêm một thời gian dài vì đã liều lĩnh quá mức. Sau đó, có lẽ cô sẽ bị chị Jin trách mắng thêm lần nữa. Cô chỉ còn biết cầu nguyện rằng chị Rose sẽ giúp mình thoát khỏi những lời trách mắng này. Vậy tối nay chị Nam và chị Lada đến nghỉ ở nhà Phai trước. Sáng mai hãy đến thăm chị Lom ở bệnh viện. Thế còn cô Blue? Chị Lada, tôi sẽ ở lại chăm sóc Wei-o ở đây. Nhưng phía trước phòng bệnh đã có cảnh sát bảo vệ rồi. Tôi nghĩ cô Blue nên về nghỉ ngơi thì hơn. Sáng mai hãy quay lại. Wei-o đã mạo hiểm tính mạng vì tôi. Tôi muốn đền đáp bằng tất cả những gì có thể làm được. Không có ích gì đâu chị Lada. Phai đã mời cô Blue về nhà rồi, nhưng chị ấy nhất định muốn ở lại đây. Nhưng tôi nghĩ cô Blue nên nghỉ ngơi. Vừa trải qua một chuyện kinh khủng như vậy mà. Wei-o lên tiếng, trái ngược với mong muốn trong lòng. Mặc dù không muốn rời xa công chúa Catherine, hoặc không muốn mất dấu cô, nhưng vì lo lắng nhiều hơn, cô muốn cô Blue quay về nghỉ ngơi sau những gì vừa trải qua. Wei-o đang từ chối lòng tốt và đuổi tôi đi sao? Không phải như vậy. Tôi muốn cô Blue ở lại đây cùng tôi, nhưng tôi cũng lo rằng cô sẽ mệt mỏi quá. Không sao đâu. Tôi sẽ không bỏ rơi cô. Ba người nhà Hoa Thiên Loan bỗng dưng như hóa thành không khí. Bối cảnh tựa như thế giới này chỉ còn lại Wei-o và công chúa Blue, khiến họ lặng lẽ bước ra khỏi phòng bệnh, trả lại không gian riêng tư cho hai người. Chuyện của chị Lom và cô Blue, chị Nam nghĩ sao? Lada nghĩ thế nào? Hành động của hai người họ dường như khác so với lần cuối em gặp. Ánh mắt họ nhìn nhau cũng thế, dường như có điều gì đó đặc biệt. Chị nghĩ Lada đang suy nghĩ nhiều quá về chuyện giữa Lom và chị Blue. Với thân phận, điều đó là rất khó. Lom là người thông minh, hẳn cô ấy hiểu rõ mọi chuyện là thế nào. Có lẽ không giống như Lada nghĩ đâu. Chị Nam chưa từng nghe sao? Trên thế giới này không có gì là không thể. Akima chen ngang cuộc trò chuyện của cặp đôi mà cô đã âm thầm lắng nghe từ đầu, nhưng không bình luận. Tuy nhiên, cô không thể kiềm chế được, bởi không muốn chị Nam suy nghĩ quá lý trí hay bị bó buộc trong khuôn khổ. Trên thế giới này, có những chuyện tưởng chừng không thể, nhưng vẫn xảy ra. Huống chi là trái tim của con người. Nếu đã yêu rồi, làm sao có thể tự lừa dối rằng mình không yêu? Phai biết gì sao? Hãy đợi nghe từ chị Lom. Khi nào Lom sẵn sàng, chắc chắn chị ấy sẽ nói với mọi người. Công chúa, thần xin phép được yết kiến. Ngài Hoa Tích, không cần phải trang trọng với tôi. Hãy nói chuyện thoải mái đi. Tình hình của Lom thế nào rồi? Bác sĩ báo rằng Wei-o đã an toàn. Tôi phải xin lỗi vì đã khiến Wei-o gặp nguy hiểm vì tôi liên tục. Không phải lỗi của công chúa đâu. Đó là do nhóm sát thủ nhận nhiệm vụ này. Hiện tại, thần đã bắt giữ những kẻ sống sót trên đảo. Còn tên cầm đầu và một thuộc hạ khác trên thuyền đã bị tiêu diệt. Catherine có cơ hội nói chuyện riêng với ngài Watit sau khi ông ghé thăm con gái ở bệnh viện, sau khi xử lý vụ án lớn.
Ông chỉ có thể rời công việc và đến đây khi mọi việc đã ổn định. Lúc đó, Wayo vừa ngủ say vì tác dụng của thuốc mà bác sĩ kê để cơ thể cô có thể hồi phục. Người lớn nói rằng không cần đánh thức cô, nên họ ra phòng tiếp khách bên ngoài để nói chuyện riêng. Tôi cảm ơn ngài Watit đã giúp giải quyết mọi chuyện. Bây giờ công chúa có thể yên tâm phần nào về an ninh, nhưng vẫn không thể chủ quan về các nhóm sát thủ khác, hoặc thậm chí là người của Madeline. Tôi hiểu rõ tình hình. Đám phản loạn sẽ không để tôi sống sót trở về để vạch trần sự thật về Madeline một cách dễ dàng đâu. Dù nhóm sát thủ này đã bị bắt giữ, tôi sẽ càng phải cẩn trọng hơn. Thần có tiến triển trong việc gửi tin đến Madeline. Vì thần có đồng minh đáng tin cậy ở Pháp, nên thần đã nhờ người nhanh chóng tìm kiếm người mà công chúa đã cung cấp thông tin lần trước, một người cô thân của hoàng tử Karel. Nếu tìm được người đó, thần tin rằng người này sẽ nhanh chóng chuyển lá thư viết tay của công chúa, báo cáo tình hình nghiêm trọng đã xảy ra ở Thái Lan. Tôi hy vọng mọi thứ sẽ thành công như kế hoạch, vì thời gian không còn nhiều. Trước khi kẻ giả danh công chúa hoàn thành nhiệm vụ và quay về Madeline, nếu chúng ta không thể ngăn chặn kế hoạch xấu xa của đám phản loạn, đất nước của chúng tôi sẽ phải chịu thiệt hại khó mà khắc phục. Thần sẽ cố gắng phối hợp hết sức, đồng thời giám sát danh sách những người nhập cảnh vào Thái Lan. Nếu phát hiện người của Madeline, thần sẽ lập tức báo cho công chúa. Tôi cũng muốn kết thúc mọi chuyện nhanh chóng, vì không muốn cô Wayo phải mạo hiểm tính mạng để bảo vệ tôi thêm nữa. Catherine cất giọng đầy lo lắng, không thể gạt bỏ được khoảnh khắc cô chứng kiến sự sống và cái chết của Wayo gần trong gang tấc. Nhưng chính cô lại không thể tự cứu lấy người đã luôn giúp đỡ mình. Không chỉ yếu đuối và liên tục gây rắc rối cho viên cảnh sát, cô còn cảm thấy tội lỗi khi không thể bảo vệ người ấy. Điều đó sẽ mãi là vết nhơ trong lòng cô nếu hôm nay Wayo không may qua đời mà không có phép màu nào xảy ra. Vì chúng tôi cũng muốn bảo vệ mạng sống của cô Wayo theo cách của chúng tôi. Cô Belu. Cô Wayo cần gì à? Không có gì. Tôi chỉ lo lắng thôi. Người đáng lo là cô Wayo, không phải tôi. Nhưng tôi nghe thấy cô Belu thở dài. Cô không ngủ được sao? Wayo hỏi người có dung nhan tuyệt đẹp, dù là ban đêm chỉ có ánh sáng lờ mờ từ đèn bàn. Không rực rỡ như ban ngày, nhưng tin được không, vẻ đẹp của công chúa Catherine, người mà cô vừa yêu vừa tôn kính, vẫn là đẹp nhất thế gian, không ai sánh bằng. Tại sao cô Wayo lại xuống giường? Tôi muốn ngồi đây một lát. Tôi đã ngủ cả ngày nên giờ không ngủ được. Nhưng người bệnh cần nghỉ ngơi nhiều để hồi phục. Catherine đứng dậy khỏi chiếc ghế sofa dài không xa giường bệnh lắm. Có lẽ vì tâm trạng bối rối và tình hình nghiêm trọng vừa qua khiến cô không thể chợp mắt được. Khi nhắm mắt lại, những hình ảnh kinh hoàng lại ùa về trong đầu. Cô như thấy mình chìm xuống đáy đại dương sâu thẳm cùng Wayo, bất lực nhìn người ấy không tỉnh lại. Catherine vội quay sang nhìn để chắc chắn rằng Wayo vẫn giữ lời hứa, rằng cô ấy vẫn còn sống, vẫn ở bên cạnh mình. Cô Belu. Gì vậy? Cảm ơn cô đã cứu tôi hôm nay. Không phải tôi, mà là Phai đã cứu cô Wayo. Phai cứu tôi sao? Wayo cau mày ngạc nhiên vì câu trả lời từ Catherine hoàn toàn ngược lại với cảm giác của cô. Vì khoảnh khắc tỉnh dậy, cô nhớ mình đã thấy gương mặt xinh đẹp của công chúa Catherine cúi xuống, trao hơi thở sinh tồn cho cô. Đúng vậy, Phai đã đưa cô Wayo trở lại. Nhưng sao lúc đó tôi tỉnh lại, tôi lại thấy cô Belu. Tôi muốn ngủ rồi, có gì mai nói tiếp. Wayo mỉm cười rạng rỡ, không thể giấu được khi thấy Catherine vội vã cắt ngang câu chuyện, như thể không giỏi nói dối. Công chúa đành vờ đi ngủ, giống như đêm đầu tiên trên hòn đảo riêng tư, nơi Catherine cho phép cô ngủ chung giường với tư cách một người cô thân thiết. Tôi sẽ không quên điều cô Belu đã làm cho tôi hôm nay. Tôi không hiểu cô Wayo đang nói gì. Nếu không có sự giúp đỡ đó, tôi đã không có cơ hội ngồi đây trò chuyện với cô Belu. Lần này, tôi nợ cô Belu mạng sống của mình. Tôi không giúp cô Wayo để mong đền đáp. Vậy nghĩa là cô Belu thừa nhận đã giúp tôi hô hấp nhân tạo. Vì thế, từ nay, cuộc đời tôi thuộc về cô Belu. Henry, anh nói đám người được phái đi thủ tiêu Belu đều chết hết sao? Đúng vậy, Grace. Tôi vừa thấy tin tức, chúng bị cảnh sát tiêu diệt trong một cuộc đụng độ. Chắc chắn là Wayo và Chakotay, một cảnh sát lớn, đã ra tay. Vậy bây giờ cô định làm gì?
Tình thế của công chúa Blue đang trở nên thuận lợi. Nếu chúng ta không hành động, mọi thứ sẽ thành công cốc. Đây không phải lúc hỏi tôi phải làm gì, Henry. Nếu ngay từ đầu anh đích thân ra tay thay vì thuê những sát thủ hạng xoàn, thì giờ này cô Blue đã không còn sống. Người của anh thất bại, nên anh phải chịu trách nhiệm và kết thúc chuyện này. Grace chửi thề với vẻ khó chịu khi tình hình ngày càng lệch khỏi kế hoạch đã vạch ra. Điều đó khiến cô ngày càng gặp bất lợi. Hơn nữa, cô tuyệt đối không để Helena, một quân cờ quan trọng, biết chuyện này, vì nếu không, người luôn lo sợ mắc sai lầm sẽ phá hỏng kế hoạch, và bị những kẻ khác phát hiện rằng mình chỉ là một công chúa giả mạo. Tôi sẽ đến Thái Lan sớm nhất có thể và giải quyết chuyện này trước khi quay lại Delhi. Đừng quên rằng anh phải chọn cách đi lại mà không để lại dấu vết. Tôi đã có kế hoạch dự phòng, đó là lén vào Thái Lan qua biên giới quốc gia láng giềng để che giấu thông tin hành trình. Công chúa Blue sẽ không kịp cảnh giác và trốn thoát một lần nữa. Không chỉ riêng Blue, mà bây giờ kẻ thù của chúng ta còn bao gồm cả viên cảnh sát đó. Phải xử lý cả hai người để chấm dứt mọi chuyện theo ý chúng ta. Tại sao ta phải dọn đường cho cô như thế? Bởi vì tôi bị bệnh, nên tôi muốn nhận được sự quan tâm đặc biệt từ cô Blue. Nhưng cô Wayo chỉ bị ngã nước, không có vết thương nào nghiêm trọng cả. Vậy thì hãy chăm sóc tôi với tư cách là Windy, trở về làm Win và Paffa cùng nhau. Wayo cũng không hiểu tại sao sáng nay cô lại dám thốt lên những lời nũng nịu yêu cầu sự quan tâm đặc biệt từ công chúa Catherine. Dù bị trách mắng, nhưng thật đáng giá khi Blue chịu mềm lòng, bón cháo cho cô một cách chiều chuộng. Không còn Win và Paffa nữa, vì ta và cô Wayo không còn ở đảo, nên không cần sử dụng danh xưng đó. Vậy khi tôi ra viện, chúng ta quay lại đảo nhé, Blue. Cô Wayo, đừng đùa. Đảo không còn là nơi an toàn nữa. Chúng ta đang đi đâu vậy? Đến biệt thự ở Khao Yai. Wayo đã phản ứng như thế nào sau khi sự cố hỗn loạn tại hòn đảo riêng của Akima kết thúc? Cả cô và công chúa Catherine đều cần phải rời khỏi tỉnh Surat Thani càng sớm càng tốt. Sau vài ngày hồi phục chấn thương, khi rời bệnh viện, cô đã có cơ hội nghỉ lại một đêm tại nhà em gái trước khi tiếp tục hành trình vào sáng sớm hôm sau. Có thể nói rằng hiện giờ cô đã đưa công chúa Catherine ghé thăm gần như mọi miền của Thái Lan. Bắt đầu từ lần đầu gặp nhau ở trung tâm Bangkok, miền Trung, tiếp đó là miền Bắc, tại Chiang Rai, miền Tây ở Prachuap-khiri Khan, rồi xuống miền Nam tại Surat Thani. Bây giờ, họ đang hướng tới Nakhon Ratchasima, một tỉnh thuộc vùng Đông Bắc mà họ chưa từng ghé qua. Cô còn người thân nào ở đó không? Không còn ai cả. Nhưng nơi chúng ta đến là một căn nhà giữa rừng, cạnh con suối, thuộc khu vực cấm của một khu nghỉ dưỡng hẻo lánh. Đây là nơi của họ hàng bên ngoại của tôi. Ngôi nhà giữa rừng ư? Nhưng cô Blue đừng lo, ở đây không khó khăn như trên đảo đâu. Tôi không ngại khó khăn. Đúng thế nhỉ, cô Blue mà tôi biết là người mạnh mẽ nhất. Catherine không trả lời Wayo, người đang tập trung lái xe trên con đường dẫn tới điểm đến tiếp theo. Cô đã từng nói rằng cô tin tưởng Wayo. Sự tin tưởng ấy đã giúp họ đi khắp mọi nơi trên đất nước để đảm bảo an toàn, mà không ngần ngại trước bất kỳ khó khăn nào. Hơn nữa, cô cũng tin vào lời khuyên của ngài Watit rằng không nên chủ quan với tình hình xung quanh, dù đã bắt được hết những kẻ tội phạm liên quan. Tuy nhiên, Grace Henry hay kẻ giả mạo cô vẫn sẽ không dừng lại cho đến khi loại bỏ được cô cái gai trong mắt chúng. Đến rồi. Đây là ngôi nhà giữa rừng sao? Đúng vậy, nhưng chúng ta phải đi bộ thêm khoảng 1 cây số nữa vì xe không thể vào sâu hơn. Wayo giải thích sau khi hành trình gần đến đích. Chỉ cần đi bộ một đoạn nữa, mang theo 2 ba lô hành lý. Một số đồ dùng đã được chuẩn bị sẵn trong nhà bởi người đã được cử đến chăm sóc từ trước. Cô Blue có đi nổi không? Được, tôi không yếu đuối. Người có gương mặt thanh tú trả lời bằng giọng dứt khoát. Cô nhẹ nhàng đưa tay để Wayo dẫn đường, băng qua khu rừng xa lạ. Dù đã nhiều lần chạy trốn khỏi nguy hiểm, kỹ năng sinh tồn và ghi nhớ đường đi của cô vẫn không thể so sánh với Wayo. Cẩn thận vấp ngã nhé, đường khá gập ghềnh. Tôi biết rồi, sẽ cẩn thận. Cô Blue, đưa tay cho tôi nhé. Wayo. Dù gì cũng để tôi an tâm hơn, với tư cách là vệ sĩ của cô. Bàn tay mềm mại đặt lên tay Wayo trong sự đồng ý, dù có chút do dự lúc đầu, cuối cùng Catherine cũng để Wayo dẫn dắt và nắm tay mình một cách chặt chẽ.
Con đường khó khăn bỗng trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Nhìn kìa, từ đây có thể thấy căn nhà rồi. Con đường vào phức tạp và xa hơn tôi nghĩ. Để bảo vệ cô Blue đấy. Nếu chúng ta ở nơi dễ tìm, sẽ rất nguy hiểm. Ở đây, chưa nói đến bọn xấu, chúng tôi nghĩ mình có thể lạc trong rừng vì không nhớ đường quay lại nữa. Có tôi ở đây, cô không cần phải sợ. Catherine nhìn người đang nói với mình bằng sự tự tin. Gương mặt, giọng nói và cả thái độ của Wayo khiến cô cảm thấy yên tâm và ấm áp. Trong khoảng thời gian gần đây, cảm giác kỳ lạ này xuất hiện nhiều lần. Wayo, dây giày của tôi tuột rồi. Tuột từ lúc nào vậy? Tôi không để ý. Để tôi buộc lại cho. Ngã là không hay đâu. Không sao, tôi tự làm được. Để tôi lo. Wayo đặt hành lý xuống đất, cúi người buộc lại dây giày cho Catherine một cách cẩn thận, thậm chí chỉnh lại dây giày bên kia cho chắc chắn hơn. Tự hỏi lòng mình, liệu sự ấm áp này có phải là điều mà tôi chưa từng biết đến? Wayo, tôi có một câu hỏi. Vâng. Hãy hứa rằng cô sẽ không nói dối tôi. Được, tôi sẽ không nói dối. Nhưng sao cô Blue lại trông nghiêm trọng vậy? Cần hỏi ngay lúc này sao? Chờ đến khi vào nhà nghỉ đã. Bua từng nói người cô thích là tôi. Nhưng tôi sẽ không bao giờ tin, trừ khi nghe từ chính miệng cô. Câu hỏi bất ngờ khiến Wayo như mất đi mọi sức lực, tay chân bỗng chốc run rẩy. Ba lô rơi xuống đất cùng lúc với trái tim và lý trí của cô. Cô nghĩ thế nào về tôi, Wayo?